Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Con lạy chín phương trời, mười phương chư Phật, chư Phật mười phương. Kính lạy Ngài Hoàng Thiên Hậu Thổ, chư vị tôn thần. Con kính lạy Ngài Đông Trù Tư Mệnh Táo Phủ Thần Quân, ngũ phương ngũ thổ Phúc Đức Chính Thần. Con kính lạy các ngài thần linh cai quản trong xứ này, các cụ Cao Tằng Tổ Khảo, Cao Tằng Tổ Tỷ, Thúc Bá Đệ Huynh và các hương linh nội ngoại. Hôm nay là ngày 6 tháng 3 năm Canh Tý. Tín chủ con là Nguyễn Văn Nam, ngụ tại ấp 3, xã Phú Mỹ, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, cùng toàn gia quyến. Chúng con thành tâm sửa biển, hương hoa, lễ vật, trà quả và các thứ cúng dâng bày lên trước án, thành tâm kính mời các vị tôn thần cai quản trong khu vực này, hương hồn gia tiên nội ngoại. Cúi xin các ngài thương xót tín chủ giáng lâm trước án, chứng giám lòng thành, thụ hưởng lễ vật, phù trì tín chủ chúng con toàn gia an lạc, mọi việc hanh thông, người người được bình an, tám tiết vinh khang thịnh vượng, lộc tài tăng tiến, tâm đạo mở mang, sở cầu tất ứng, sở nguyện tòng tâm. Giải tấm lòng thành, cúi xin chứng giám. Cẩn cáo. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Con lạy chín phương trời, mười phương chư Phật, chư Phật mười phương. Kính lạy Ngài Hoàng Thiên Hậu Thổ, chư vị tôn thần. Con kính lạy Ngài Đông Trù Tư Mệnh Táo Phủ Thần Quân, ngũ phương ngũ thổ Phúc Đức Chính Thần. Con kính lạy các ngài thần linh cai quản trong xứ này, các cụ Cao Tằng Tổ Khảo, Cao Tằng Tổ Tỷ, Thúc Bá Đệ Huynh và các hương linh nội ngoại. Hôm nay là ngày 6 tháng 3 năm Canh Tý. Tín chủ con là Nguyễn Văn Nam, ngụ tại ấp 3, xã Phú Mỹ, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, cùng toàn gia quyến. Chúng con thành tâm sửa biển, hương hoa, lễ vật, trà quả và các thứ cúng dâng bày lên trước án, thành tâm kính mời các vị tôn thần cai quản trong khu vực này, hương hồn gia tiên nội ngoại. Cúi xin các ngài thương xót tín chủ giáng lâm trước án, chứng giám lòng thành, thụ hưởng lễ vật, phù trì tín chủ chúng con toàn gia an lạc, mọi việc hanh thông,
người người được bình an, tám tiết vinh khang thịnh vượng, lộc tài tăng tiến, tâm đạo mở mang, sở cầu tất ứng, sở nguyện tòng tâm. Giải tấm lòng thành, cúi xin chứng giám. Cần cáo.